Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ tập may đường thẳng và khoảng cách 5 ly nha. Để bỏ miếng vải vô được chân vịt, các bạn phải gạt gối này qua bên phải rồi bó miếng vải vào, rồi sau đó để gối lại vị trí cũ nha. Khi may xong để lấy miếng vải ra thì mình cũng tiến hành gạt gối rồi cắt chỉ nhé các bạn. Tập may thì khoảng cách chỉ các bạn để ở mức 2,5 hoặc là 3 nhé các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình một tấm vải tầm 50 cm vuông nhé. Một chân vịt là 1 cm nha các bạn. Vậy trong video mình tập khoảng cách nửa chân vịt, vậy tính ra là khoảng cách hai đường chỉ là 5 ly nha các bạn. Để tiến hành may, các bạn mở máy may, sau đó các bạn đạp bàn máy may lên phía trước nha. Các bạn kê chân vịt sát với mép vải, sau đó các bạn đạp tầm 3-4 mũi kim là các bạn tiến hành lại chỉ để khóa đường chỉ đó lại nha. Bây giờ các bạn chỉ việc đẩy nhẹ miếng vải và giữ thẳng miếng vải thì máy sẽ tự kéo miếng vải đi. Khi đạp máy may hết đường vải, các bạn cũng tiến hành lại chỉ khóa đường chỉ lại nhé. Đối với máy may không có chế độ tự động cắt chỉ thì các bạn kéo miếng vải ra và cắt chỉ sát vô chỗ chỉ thừa là được nha. Khi bạn vừa may xong, kim sẽ bị kẹt ở khe máy may, để tiến hành lấy kim nên các bạn đạp bàn đạp máy may về phía sau, kim sẽ được nâng lên nha. Cứ như vậy các bạn lại kề mép chân vịt bên phải vào sát đường chỉ vừa may và tiến hành đạp, cứ lặp đi lặp lại đến khi hết miếng vải đó mình lại cắt miếng vải khác tập nha. Vải các bạn có thể đi mua hoặc xin ở những nhà may gần nhà các bạn nha. Ở phân đoạn này mình sử dụng chức năng cắt chỉ tự động hình có cái kéo đó các bạn, nên khi mình đạp bàn đạp về phía sau thì máy tự động cắt chỉ và nâng kim lên luôn nha các bạn. Các bạn cứ tập như vậy đến khi tấm vải 50 cm này mà các bạn đạp thẳng được hết thì chuyển qua tấm vải dài 1 mét nha, vì vải càng dài càng khó đạp thẳng.